Hello, hello. Xin chào các bạn, mình là Su và đây chính là giọng của mình. Chuyến này mình về thăm những người bạn cũ nên vốn không có chú ý quay chụp gì mà mình dành phần lớn thời gian để chuyện trò và dạo chơi cùng họ. Những người bạn mình vốn đã quen thân từ hơn 10 năm trước. Những người bạn của mình sống ở Mật Vân là một huyện ngoại thành cách trung tâm Bắc Kinh hơn 60 km về phía đông bắc. Hơn 10 năm trước, hồi còn học ở Bắc Kinh, mình quen anh Lượng từ một diễn đàn đạp xe. Từ đó mình cũng chơi và thân luôn với những người bạn của anh. Hôm nay chúng mình lái xe về quê của anh Lượng ở thôn Thái Sư. Nơi này thuộc huyện Mật Vân, dù cách nội thành Bắc Kinh hơn 100 km, cách trung tâm Mật Vân khoảng 40 km, nhưng anh mình vẫn được tính là hộ khẩu Bắc Kinh. Mùa xuân đã đến, gieo vào lòng đất sức sống của sự hồi sinh. Sau những tháng ngày mùa đông ẩn mình, xuân sang cùng với sắc hương rực rỡ của cỏ cây hoa lá, lòng người cũng như nở hoa. Vạn vật đều biến chuyển, vạn vật đều háo hức bắt đầu một hành trình mới. Những cái cây trơ trọi ở phía xa kia là hồng táo. Sau khi thu hoạch quả xong thì họ sẽ vặt hết lá, rồi khi xuân tới đâm chồi thay lá, bắt đầu một mùa sinh trưởng mới. Đây là anh Lượng, người anh khác cha khác mẹ của mình. 10 năm quen biết, anh chính là một mảnh ghép lớn của ký ức Bắc Kinh. Trong bếp là bố, mẹ kế, cô ruột cùng mấy chú hàng xóm của anh. Hồi xưa, 10 năm trước mình cũng đã từng về đây một lần, là đạp xe về đây. Và lần này, một lần nữa, mình lại được tận mắt chứng kiến cuộc sống sinh hoạt thường ngày ở nông thôn Trung Quốc, ở một nơi dù thuộc Bắc Kinh nhưng lại là một Bắc Kinh thật khác. Mình có cảm giác như được ngồi lên cỗ máy thời gian, mọi thứ đã từng quen thuộc giờ đang được tái hiện trước mắt. Hòa vào dòng người mua bán trong phiên chợ sáng của thôn, cảm nhận nhịp sống bình dị cả trong ký ức lẫn hiện tại. Những âm thanh này, cái bầu không khí này, xin gửi lại hết vào đây. À, đây là bạn gái của anh mình, mà mình đã gọi luôn là chị dâu. Sau bao nhiêu năm cô độc, anh mình cuối cùng cũng có bạn gái. Mình mừng cho họ và cũng yên tâm về anh mình hơn.
这个要长得啥时候长出来呀？这个。我都感觉月印都开。Và chúng mình kết thúc phiên chợ sáng bằng một bữa sáng ở quán quen. Mình chọn đậu nành và bánh nướng, ăn 2 hôm liền không hề chán. Bánh nhiều lớp, không nhân nhưng rất đậm vị. Giờ ngồi nhìn lại, vẫn thấy thèm. Tạm biệt thôn Thái Sư, chúng mình quay trở lại trung tâm Mật Vân. Cái hôm mà anh Lượng và chị dâu bận đi làm nên giao mình cho Tiểu Đinh, cậu em họ của chị dâu. Nhà Tiểu Đinh ở thôn Tây Chí, nằm ở rìa ngoài trung tâm Mật Vân. Bữa hôm trước, cả nhóm 7-8 đứa chúng mình cũng đã về đây ăn nhậu một buổi. Từ 6 giờ tối tới tận 12 giờ đêm vẫn chưa tàn cuộc. Hôm sau, mình theo cậu em Tiểu Đinh này lượn hết từ Hồ Mật Vân tới hẻm núi sông Bạch Hà. Có những nơi mình còn chưa từng nghe tên, cũng là lần đầu tiên đặt chân đến. Và quả thật đúng là chỉ có dân địa phương mới biết mà tìm tới. Tiểu Đinh cũng là do tìm nơi câu cá nên mới biết đến những chỗ này. Nhìn khung cảnh này, mình bất chợt nhớ tới những ký ức trước đây. Những lần mình và anh Lượng cũng đạp xe ngược lên thượng nguồn sông Bạch Hà thế này, rồi mang theo cả bếp và đồ nướng, đạp thẳng 5-60 km về phía núi. Tới khi tìm được chỗ bờ sông mát mẻ thì dừng lại, thả mấy chai bia xuống dòng nước mát để ướp lạnh, trong lúc nồi lửa nướng thịt trên bờ. Cái thua ấy, cả khi ngà say lại vẫn có thể đạp tiếp 50 km về lại phòng trọ ở Mật Vân. Tiếp tục hành trình ở ngoại thành Bắc Kinh, Tiểu Đinh đưa mình tới Trường Thành đoạn Mộ Điền Cốc. Hồi còn học ở đây, mình đã từng leo Bát Đạt Lĩnh, là đoạn Trường Thành gần Bắc Kinh nhất, cũng được coi là đoạn đẹp nhất. Lần khác, mình từng tới một đoạn Trường Thành bỏ hoang ở Hà Bắc. Bất đáo Trường Thành phỉ hảo hán là câu nói kinh điển ở Trung Quốc mang ngụ ý người chưa từng đến Trường Thành thì không phải là hảo hán. Vậy nên tính ra đây là lần thứ 3 mình trở thành hảo hán của chính mình. Lần thứ 3 quả thực không hề dễ dàng. Mình không ghi lại được quá trình mình bò lên được đây vì quá mệt. Theo kiểu cứ leo lên được hơn 20 bậc là dừng lại thở, hết đứng lại ngồi. Rồi cùng với sự đồng hành của Tiểu Đinh, mình đã nhích từng bước trong sự đấu tranh, bò muốn đứt hơi qua 800 bậc thang. Sau tất cả, nó có xứng đáng không? Hãy cảm nhận cùng mình nhé. Những cảnh quay đầy ngẫu hứng từ đầu đến giờ, lộn xộn như chính ký ức của mình vậy. Rất cảm ơn mọi người đã cùng dõi theo tới đây. Hẹn gặp lại các bạn vào một ngày không xa.